Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì như ở đầu video các bạn cũng thấy đó, là xe Simpson của mình hiện tại là nó đang bị rỉ nhớt ở khu vực này nè, bạn thấy nè. Thế là xe Simpson hay là các dòng xe hay thì nếu mình đi một cái khoảng thời gian cũng lâu á, đặc biệt là đi đường dài, là nhiều khi là nó sẽ không đốt hết cái điện xăng nhớt, cho nên nó sẽ chảy ra. Một là chảy ở khu vực cái cổ nè, hai là chảy ở dưới chỗ cái mối nối giữa cổ và thân bô. Như là các bạn thấy ở đầu video đó, thì là cách khắc phục sẽ như thế nào, thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái cách mà mình cũng hay sử dụng và mình thấy là nó cũng hiệu quả đó. Tất nhiên là một thời gian dài sau nó cũng sẽ vẫn tiếp tục nó bị, nhưng mà trước mắt chúng ta vẫn có thể khắc phục được cái tình trạng là nó nhiễu xuống làm dơ nhà. Ok, vậy là như thế nào? Mời các bạn xem video này nhé. Let's go. Ok, thì trước tiên là chúng ta cần phải tháo cái bô ra. Thì chúng ta sẽ phải tháo giữa thân với lại cổ bô ra trước, đây, hai khu vực này, xong rồi rút cái thân ra. Trước hết là phải như vậy. Thì các bạn thông cảm, tại vì là mình mới vừa hơi được một cái gara này nó hơi nhỏ, còn bình thường là các bạn thấy là mình hay là sửa ở những cái nơi quen thuộc á, nhưng hôm nay là mình cái gara này. Ok, đam mê mà bạn đâu cũng sửa được. Đây các bạn thấy không, nhớt nè, nó đóng này, nó nhiễu quá trời. Ok, bây giờ là sau khi tháo xong thì chúng ta sẽ làm vệ sinh sạch sẽ những cái chỗ này cho nó sạch đi. Mình cũng muốn sạch sẽ nào cũng vậy, mình nhìn dơ mình ghét lắm. Ok các bạn, thì bây giờ là mọi thứ đã được mình vệ sinh sạch sẽ hết rồi nè. Đó, đây, thân bô được vệ sinh sạch sẽ rồi. Thì là để mà ngăn cái việc mà nó hạn chế thôi, chứ còn không thể nào mà ngăn chặn tuyệt đối được cho cái việc mà nó rỉ cái nguyên liệu mà đốt không hết ra. Thì bây giờ chúng ta đơn giản lắm, các bạn chỉ cần đi ra tiệm phụ tùng xe máy ấy, mua cái ron mềm, có hai loại, mua ron mềm và ron cứng của cổ bô. Đó, đây ron cứng nè, bạn thấy nè. Đó, còn đây là ron mềm, hay còn gọi là mấy cái sợi amian đó. Đó, rồi thì chúng ta sẽ thực hiện với cái cổ bô trước. Đây thực hiện với cổ bô. Thì bình thường á, đối với lại một cái cổ bô zin là người Đức người ta sẽ gắn cái này vô. Đó, cộng này vô nè, đó như thế này. Cái xong tiếp theo người ta sẽ gắn cái ốc xích cổ bô vô. Đó, nó sẽ như thế này. Nhưng mà là chắc chắn với bạn, nhớt nó sẽ lòn ở dưới đây xuống, không thể nào mà ấy được. Mặc dù là nhà sản xuất người ta sẽ gắn thêm một cái cố định, một cái định vị ở trên như thế này, nhưng mà chắc chắn nhớt sẽ lòn được. Cho nên là tốt nhất chúng ta cứ sử dụng những cái amian với lại ron cổ bô của xe hiện đại, làm cho nó kín ở cái đoạn như thế này nè bạn, chắc chắn là nhớt nó sẽ dẫn luồn vô được. Bây giờ mình sẽ lấy cái này ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ quấn một vòng ở đây, ở quanh cái khu vực này như thế này, chỉ còn một vòng thôi, là một vòng thôi cho nó mỏng thôi cũng được. Đó, như thế này. Xong rồi bạn ngắt nó đi. Đó, ở một vòng như thế này nữa bạn. Đó, thì bây giờ có thể cố định nó lại bằng cái mỡ bò chống cháy, mỡ bò chịu nhiệt đó.
Đây, phải lấy một miếng mỡ bò như thế này đốt vào. Rồi đó. Rồi, như thế này xong rồi bắt đầu các bạn lấy ốc xích của bôi ra đó, như thế này. Rồi còn tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng một cái gân cứng, cái ron cứng nè. Rồi ron cứng là bạn sẽ để đây đó. Ok, thì để như vậy thì bạn cũng lấy một ít mỡ bò đây các bạn. Ở đây các bạn thấy rõ không đó, ở đây cho nó hít lên đó, cho nó hít lên như vậy. Rồi bây giờ chúng ta sẽ siết cái cổ bô lại như bình thường. Thế này. Rồi thì cái phần cổ bô á, các bạn đừng có siết cứng quá mà hãy để cho nó thả lỏng như thế này. Để làm gì? Để bây giờ chúng ta sẽ yếm thử cái thân bô vô. Đó. Bạn nhớ là bắt chước cái độ cái siết mà siết cổ bô thân bô này, bắt chước nó vô như thế này. Rồi đó, đẩy vô. Rồi bắt đầu các bạn canh sao cho nó vừa giống mọi khi của các bạn đó. Đó, nhớ là canh vô nè. Rồi đây thấy nó khít rồi nè. Đó, thì khi mà thấy nó khít như thế này đó, các bạn có thể dùng một ít keo dán rôn, mình đánh dấu một cái đó. Rồi sau khi nó khít vậy rồi đúng không, rồi bây giờ bạn có được cái dấu rồi, các bạn rút ra như thế này. Rồi bây giờ các bạn gắn cái độ treo bô lên. Rồi sau đó các bạn sẽ dùng keo tạo rôn, các bạn phủ một lớp nhiều đi, không có sao hết đó. Nó sẽ hơi xấu một tí nhưng mà sau đó các bạn có thể sử dụng những cái dao độc giấy như thế này để cạo bớt, vệ sinh lại sạch sẽ rất là dễ, không có sao hết. Quan trọng là nó sẽ hạn chế được cái việc chảy nhớt, với lại cũng không có ai nhìn cúi xuống mà nhìn như thế này đâu, các bạn cứ yên tâm. Rồi bắt đầu là các bạn đẩy nó vô cho tới cái mức mà bạn đánh dấu đó. Mở đây ra cái để cho nó dễ xoay. Rồi mở đây lên, đúng rồi. Rồi đó, tới đây là thấy không các bạn đó. Ok, rồi bắt đầu lại các bạn, và sẽ thấy ở trên cái thân bô nó sẽ có 3 cái khiếu như thế này, đó cũng là những cái chỗ mà dễ chảy nhất. Cho thêm một ít keo vào đó. Sau đó siết lại thôi. Ok, như vậy mình cũng đã vừa chia sẻ đến các bạn một cái mẹo về việc hạn chế rò rỉ nhiên liệu làm dơ sàn nhà đối với dòng xe 2 thì nói chung, hay là dòng xe siêu xanh này nói riêng. Thì các bạn lưu ý giúp mình là sau khi mà mình thao tác xong á, thì mình nên để cho xe nó khô cái keo tạo ron một tí, chứ đừng có mà xong cái là bạn nổ mấy liền nó sẽ chảy ra hết nha các bạn. Để bạn xem nè, mà sau khi vệ sinh xong thì là rất là sạch sẽ luôn nha. Đó, rất là sạch sẽ, vô bóng loáng MZA. Thì đó là tất nhiên
đây chỉ là một cái cách để gọi là kéo dài thời gian thôi, chứ không thể nào mà nó tồn tại mãi được cái vấn đề này. Tại vì cái bệnh mà rò rỉ nhớt ở cái cổ bô là một cái bệnh chung của dòng xe hai thì các bạn. Kể cả Sivo, Sachi, Nova này thì là chạy thì nó vẫn là, một là nhớt chạy ra đây, hai là ở cái phần nối giữa thân bô với lại cái cổ như thế này, chứ không thể nào mà nó khô ráo được như xe 4 thì đâu đó. Cho nên là ở đây là mình làm cái này để dành cho những bạn nào mà muốn sạch sẽ, nhà đừng dơ, để cho vợ đừng có la đó, thì là sử dụng cái mẹo này ha. Rồi thì mình cũng xin là kết thúc video chia sẻ này tại đây. Thì là các bạn cũng thông cảm là do mình cũng mới thuê cái gara này thì nó còn hơi nhỏ, hơi tối một chút, nhưng mà dù sao chúng ta cũng có một cái không gian riêng để mà thực hiện những cái thao tác đối với dòng xe Simpson này. Còn đối lại những cái thao tác nào mà cần một cái không gian rộng hơn thì tất nhiên mình sẽ quay trở lại những cái khu vực mà mình hay làm video á. Rồi thì là mình rất cảm ơn các bạn thời gian qua đã dành thời gian quan tâm theo dõi kênh của mình. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ tiếp tục subscribe cũng như follow kênh của mình để mình có thêm nhiều cái động lực ra những video hay hơn, chia sẻ hay hơn về dòng xe Simpson này nhé. Thì bây giờ hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye.